như nhiều lưu vực có sông Mekong chảy qua, những hố lớn dọc theo hai bờ sông Tiền và sông Hậu là nơi nương náu của nhiều loài cá khủng. Theo cách gọi của dân gian là những bún nước. Loài cá khủng đó chính là cá hô, mà đến tận ngày nay, những ngư dân nơi này thi thoảng vẫn săn bắt được. Và cá hô hàng nặng nhất luôn được săn đón bởi sự quý hiếm đắt đỏ của chúng. Chúng tôi tìm đến một làng chài nằm gần cầu Cao Lãnh thuộc địa phận tỉnh Đồng Tháp, Việt Nam. Làng chài ven sông Tiền kéo dài độ chừng 3 đến 4 km. Đây là một làng chài lâu đời, người dân chuyên sinh sống bằng nghề câu lưới. Ông Lê Văn Duột, thường gọi là ông Tư Duột, một ngư dân lâu năm, cũng là tay sát cá số 1 ở nơi này, với thành tích hàng chục lần bắt được cá hô. Ông Tư Duột cho biết, ven sông Tiền, đoạn từ chân cầu Cao Lãnh ngược về hướng thượng nguồn đến dàm Hổ Cứ, nay thuộc thành phố Cao Lãnh. Mấy mươi năm trước, cá hô rất nhiều. Vào ban đêm tối trời, cá hô quẩy đuôi sáng nước. Đôi khi cá còn quẩy đuôi trúng bể cả xuồng, để thấy rằng thiên nhiên hoang dã, hào phóng, và loài kình ngư này đã in đậm dấu ấn của lịch sử nghề cá ven sông. Theo ông Tư Duột và những ngư dân lâu năm, lòng sông nơi này tương tự những dòng khoai lồi lõm, chỗ thì đất cát, chỗ thì đất sét hoặc bùn. Mỗi loài cá chọn nơi sinh sống khác nhau, nên khi muốn đánh bắt loại nào thì thả lưới hay đường câu ở nơi đó. Cá hô thì chọn nơi lõm, những nơi hẩm có bún nước sâu. Có thể chỗ 15 sải, mà sải tôi thước 7 đó. Ở chỗ 15 sải, 12 sải. Nghĩa là chỗ sâu nhất là 15 sải. 15 sải, còn ở trên cái bún ở trên gần cái dàm Hổ Cứ này nó tới 17 sải đó. Sải tôi thước 7 à. Ví dụ con nó ở cái dùng bằng cái chiếc điện mình 2-3 thước vuông mà nó ở sâu chứ. Cũng như cái đường lộ mình có cái ổ gà là núp dưới đó. Còn con cá này nó ở thì ví dụ trong sông Hổ Cứ nó chảy ra nó có hàm ếch, có bực, có thể là chú xuống dưới cái bực đất nó nằm trên này mà nó chảy lòn ở dưới 2-3 thước dưới, con cá nó núp vô trong cái đó. Dân đừng câu nhiều khi nó đứt phao á, chứ chỗ này nó dính cá nó lâu vô trong cái đó, rồi mình rà đây nó không có dính, mình lên trên đầu phao mình rà nó mới dính. Tháng Giêng, tháng 2 âm lịch, lòng sông cạn dần. Cá hô từ thượng nguồn gom về những hẩm có bún nước sâu làm nơi trú ngụ. Khi đó, sông Mekong nơi này vào mùa săn bắt cá hô sôi động. Cá hô lọt vào vùng này thì khó thoát khỏi những ngư dân dày dạn kinh nghiệm, nên những khúc sông này được gọi là nghĩa địa cá hô. Những năm đầu thập niên 90 của thế kỷ trước, có những con nước chỉ trong vài ngày, ông Tư Duột đánh bắt cả chục con cá hô có kích thước lớn. Cá hô thời đó được xẻ thịt bán tại chỗ, đôi khi lượng cá về nhiều ùn ứ, phải neo lại nhiều ngày tại bến phà gần cầu Cao Lãnh ngày nay. Ví dụ bắt dồn con nước 3 ngày á, 3 ngày 3 đêm có thể 10 mấy con sẽ không kịp á, rồi buộc gửi hoài ra đó, chừng nào sẽ lần rồi đó bán cho ông Hai Nhi với bà Tư Trí vậy đó. Sông Tiền từ bờ Cao Lãnh ngó qua bên kia là bờ Tân Mỹ thuộc Lấp Vò, địa phận tỉnh Đồng Tháp, cũng là bãi săn bắt cá hô sôi động. Tại sông Tiền đoạn này, những ngư dân như Tư Duột, Hai Quanh, Năm Mách, Tám Trạng được nhắc đến như những sát thủ cá hô một thời. Cá hô có kích thước lớn nên ngư dân dùng hạ lưu sông Mekong thường gọi là kình ngư hay vua của các loài cá. Tập quán sinh sống của loài kình ngư này thường tản mát khắp nơi. Khi mực nước sông cạn dần vào mùa nước kiệt, thường thấy ở thượng nguồn vào khoảng tháng Giêng đến tháng 5 âm lịch.
cá hô tụ hội về những uống nước sâu nên đã hình thành ở lưu vực sông Mekong thuộc địa phận Việt Nam những bãi săn bắt cá hô tương đối cố định. Với khu vực cầu Cao Lãnh thuộc tỉnh Đồng Tháp, cầu Mỹ Thuận nơi giáp ranh hai tỉnh Tiền Giang, Vĩnh Long, khu vực sông Vàm Nao thuộc tỉnh An Giang. Nước đục là nó đi có thể vô mé bờ, nó nằm nó ẩn núp, hoặc là nó vô kênh rạch lớn ha, nhưng mà cái mùa nước trong á bị ghe cào nó cào đó, với thả lưới đồ động nó gom về cái chỗ nào mà im nhất nó ở, chẳng hạn như chỗ câu tôi khu vực đó không ghe cào nào vô được nha, với lưới không có cho vô, coi như nó gom về đó là ở là đông nhất thôi, còn cái chỗ động nó không ở được, vì ghe cào nó quét hoài với điện rồi đó, nên ra nó đâu có dựa được. Rồi bắt đầu tới nước đục á, mà tôi bắt được như được còn nhiêu thì nó cũng vẫn đi tản lạc ra nè. Rồi tới cái tháng Giêng tháng 2 này sắc nước á mới trở về đó nhiều. Chúng tôi tìm đến xã Bình Thủy, nơi có sông Vàm Nao chảy ngang, từng là nghĩa địa cá hô nổi tiếng nhất trên hệ thống sông Mekong thuộc địa phận Việt Nam. Tháng 5, nước sông Vàm Nao trong xanh và lặng như tờ. Nếu không nhắc lại, khó ai có thể biết nơi đây có một quá khứ lẫy lừng của nghề săn bắt kình ngư ở vùng gần đầu nguồn của hai con sông Tiền và sông Hậu. Những ngư phủ có một thời với nghề săn cá hô nay ở độ tuổi xưa nay hiếm. Các chú các bác khi được hỏi về nghề, ai cũng ngỡ như mới đâu đây, bởi những ký ức sâu đậm đáng tự hào với quãng đời tuổi trẻ dãy dùng trên khúc sông này. Cái đoạn sông mà khóa Vàm Nao này đó là nước sâu, rồi cá hô nó dựa nhiều hơn là ở cạn. Thí dụ đây dưới cách trên 500 thước là cạn xìu à, đây lên trên voi thì sâu lắm, tới 30 mấy mà thước lận. Ở đây khoảng này thì cũng là 17 18 thước, nhờ vậy mà nó tụ lại nhiều lắm. Rồi còn mấy dưới kia nó cạn xìu, nó không bằng sâu, không bằng cái này. Mà chỗ cái phá Vàm Nao mà chỗ sụp bên nhà đó, chỗ đó có một cái hầm dữ lắm luôn. Vàm Nao là con sông nối liền hai con sông Tiền và sông Hậu, chiều dài sông khoảng 7 km, rộng 700 m, nhưng cũng là nơi cá hô nhiều nhất. Theo những ngư dân kỳ cựu ở đây, vì là con sông sâu, có nơi sâu đến 30-40 m, lại nhiều vực hẫm, nên cá hô trú ẩn nhiều. Năm đó là có chiếc tàu nó chìm đó, tàu lặn đó là tôi ra đây coi đó, mà thấy ớn luôn á. Vì nó có sâu dữ lắm, bởi cá hô nó rút về, nó nhào dữ lắm luôn. Bởi mà rồi là ai cũng tranh thủ mà sắm lưới làm á, lại trên ta nước hồ lớn hai cái rồi ha, là phao nó rực rỡ tùm lum hết trơn, rồi mạnh ai đấy, rồi cái thăm chút xíu, người có người không gì thôi. Là năm đó bị nhờ cá hô nhờ nước sâu. Ngư dân Bình Thủy thuộc huyện Châu Phú sinh sống ven sông Vàm Nao, có người bắt cả trăm ngoài con cá hô hạng nặng. Những tên tuổi lâu năm trong nghề và săn được nhiều cá hô phải kể đến như Tư Chạnh, Năm Hổ, Năm Thứ, Sao Diên, Bảy Thành. Dù những ngư dân săn cá hô ở Bình Thủy, kẻ còn người mất và tất cả đã là quá khứ, nhưng có lẽ một thời lừng lẫy với nghề săn cá hô sẽ là câu chuyện hấp dẫn dài lâu cho con cháu. Chuyện về một thời Vàm Nao đã từng là nghĩa địa lớn của cá hô, một loài kình ngư thường gặp ở hạ lưu sông Mekong và một ít con sông khác ở Đông Nam Á.
Sông Mekong đổ vào địa phận Việt Nam bằng hai nhánh Tiền Giang và Hậu Giang. Từ Hán Việt có nghĩa là sông Tiền và sông Hậu. Sông Tiền, sông Hậu có chiều dài tương đương khoảng 230 km, nhưng những bãi đánh bắt cá hô hay những nghĩa địa cá hô thuộc sông Tiền lại nhiều hơn. Thậm chí đến ngày nay, thi thoảng ngư dân săn bắt được những con cá hô hạng nặng, phần nhiều vẫn là trên sông Tiền. Hy vọng sẽ có những cuộc khảo sát tường tận hơn trong tương lai để hiểu thêm về kình ngư này. Sông Tiền là một trong hai nhánh rẽ của sông Mekong khi chảy vào địa phận Việt Nam và qua các tỉnh An Giang, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Tiền Giang và Bến Tre. Hầu như bãi cá còn sót lại hiện nay là khu vực gần cầu Mỹ Thuận, nơi tiếp giáp giữa hai tỉnh Tiền Giang và Vĩnh Long. Anh Phan Ngọc Phước là ngư dân đã nhiều lần chạm mặt với cá hô, cho rằng khúc sông này luôn là một thách thức cho những ai có mong muốn chạm trán với cá hô, dù không hề dễ chút nào. Cá hô ở sông này là nó ở đây luôn, nó không bao giờ đi đâu hết. Cái điểm đó là em biết ha, nhờ đóng mấy cái hàng cọc cào, nó cào vô không được, nó cứ ngay chân cái hàng, nó né vô cái hàng cọc, nó sẵn lẻn qua bên cái chỗ cái điểm mà nó ở ngay chân cái chỗ mà em bắt quay. Lại thường thì là nó sẽ đi qua bên cái chỗ đó, cũng như nửa sông bên đây, nửa sông bên kia. Khi mà nó ngự trú là nước im lại là nó sẽ dột ở đó, nó ở, nó ăn thức ăn rồi xong rồi nó sẽ về đó. Hết sống những cái dòng nước sấy mà chỗ sấy dữ á. Đó, cái thứ hai là những xuống dưới á, đá toàn là đá sỏi không, nó đông, không có chịu ở đất bùn đâu. Nó những chỗ đất mà lặn xuống dưới mà lớp mà cũng như là đá mà cũng như đá đỏ mà cứng á, nó ở những cái thứ đó không. Những cái chỗ đó nước nó sấy ở dưới là có hầm hố lỗ cũng như bơm nổ vậy đó. Đó là những cái điểm đó là mình biết là hay có cá bự. Nghe ở dưới đó là hầm. Rồi cũng như bây giờ anh đang đi bằng mà nó sụp một cái hầm, cũng như nước lâu ngày nó sấy, cái dòng sấy là ở dưới là nguyên một cái hầm y như một cái ao vậy đó. Mình đi chứ mình sụp xuống dưới đó đó là nó mới có hay ở dưới đó. Những khúc sông, những bãi đánh bắt cá hô lẫy lừng một thời đã phần nào sáng tỏ hơn loài cá đã đi vào lịch sử nghề khai thác cá trên sông Mekong. Hiểu thêm loài cá đã trở thành huyền thoại với những chuyện ly kỳ, để thấy rằng việc khai thác hợp lý để những bãi cá trên những khúc sông này không còn là những nghĩa địa cá hô như nó từng xảy ra.